Hôm nay chúng tôi sẽ có một câu chuyện thú vị dành tặng cho quý vị. Rõ ràng là có rất là nhiều người đã thành công và từ đặc sản quê hương khi mà họ quan tâm đến những cái sản phẩm đó và quảng bá đến tất cả những du khách. Tuy nhiên trường hợp của một thạc sĩ chuẩn bị nhận bằng tiến sĩ tại Úc mà chúng tôi giới thiệu ngay sau đây có lẽ là một cái câu chuyện mà chúng ta rất là đáng lưu tâm và cũng là một câu chuyện xưa nay hiếm. Đào Thị Hằng là chị cả trong một gia đình nghèo có 6 chị em ở thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị. Gia đình chị từng làm nghề chài lưới trên sông Thạch Hãn. Hàng ngày mẹ chị phơi khô, làm mắm rồi lọc nước mắm dự trữ cho những ngày đông. Tình yêu với hương vị mắm quê nhà lớn lên trong chị từ đó. Dù gia đình nhiều khó khăn, chị Hằng luôn là học sinh đứng đầu lớp. Sau khi tốt nghiệp đại học, vượt qua 1.000 hồ sơ trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương, chị đã xuất sắc nhận học bổng trị giá 112.000 đô la Mỹ của Bộ Ngoại giao Úc. Hoàn thành tấm bằng thạc sĩ chuyên ngành tăng trưởng xanh và phát triển bền vững tại Đại học Adelaide, chị tiếp tục nhận được học bổng tiến sĩ nhưng lại bỏ ngang để về quê phát triển cơ sở sản xuất mắm. Phải mất 2 năm lặn lội ở Hà Tĩnh, học hỏi tìm hiểu kinh nghiệm từ các cụ già làng chài, chị mới bắt đầu gây dựng thương hiệu mắm Thuyền Nan. Ở vùng Quảng Trị có rất là nhiều cái sản vật nó rất là ngon, được làm chắc chiêu cân mẫn, ví như nước mắm thì lọc qua cát thì cái giọt nước mắm nó trong và nó sắc. Khi sang Úc học là mình thèm, mình nhớ cái hương vị nước mắm đó và lúc đó mình nhận ra là mình giống như mê mắm ruột từ trong máu. Điều gì làm nên sự khác biệt, điều gì làm cho quốc gia đó tồn tại, đó chính là cái bản sắc và cái văn hóa mắm văn hóa nước mắm là Việt Nam mình là khởi thủy, là nước đầu tiên để là sản xuất nước mắm. Từ thế kỷ 17, 18 là ông ba mình đã xuất khẩu một lượng mắm rất lớn, thì mình rất là trân trọng, rất là thấy cái điều này rất là tuyệt vời. Xong rồi đó là lý do tại sao mình chọn mắm. Với công việc chuyên môn là làm mắm và phát triển cái thị trường mắm thì chị đã dành một thời gian rất là dài để học hỏi những kinh nghiệm làm mắm của các mẹ, các bà để phát huy là cái truyền thống tốt đẹp đó, và cũng nằm trong cái dự án phát triển xanh và tăng trưởng bền vững của chị thì là chị tạo công ăn việc làm cho những người phụ nữ đơn thân làm mắm. Khởi nghiệp từ đồng vốn nhỏ tiết kiệm được suốt 2 năm học ở Úc. Đến nay chị Hằng đã nghiên cứu phát triển nhiều dòng sản phẩm khác nhau như mắm rò, mắm cá rô, mắm ruốc, dòng nước mắm đạm cho trẻ em, được đón nhận ở nhiều siêu thị trên cả nước. Được biết, hiện thương hiệu mắm Thuyền Nan của chị chưa chính thức xuất khẩu sang nước ngoài. Tuy nhiên đã có nhiều người quen, bạn bè gần xa tại Úc, New Zealand, Mỹ, Canada đặt hàng trong những chuyến du lịch. Không chỉ đơn thuần làm kinh doanh, chị còn mang nhiều nỗi băn khoăn trong việc giữ gìn truyền thống làm mắm của quê hương. Những cái kinh nghiệm mà làm mắm ngon nó được đúc kết cả hàng trăm năm, và những người lớn tuổi, những người lớn tuổi thường là nắm giữ các cái kinh nghiệm này, và con cháu lớn lên thường đi học đi làm, và những cái kinh nghiệm này là thường được bị mất đi. Trong quá trình học thì mình thấy đúng là Việt Nam mình có cái thế mạnh về cái tăng trưởng về nông nghiệp, và cái nông nghiệp xanh đó chính là cái thế mạnh của mình trong cái bối cảnh mà tăng trưởng xanh của thế giới. Thì mình muốn mình là người tiên phong cho cái phong trào mà nông nghiệp xanh và tăng trưởng xanh ở Việt Nam. Vâng, kính thưa quý vị, câu chuyện đem Thuyền Nan vượt ra biển lớn của chị Đào Thị Hằng khiến chúng tôi thêm tin vào một thế hệ trẻ tâm huyết, luôn yêu mến nơi chôn nhau cắt rốn của mình, và không chỉ về mặt tinh thần mà còn làm giàu lại cho đất nước, cho nền kinh tế của chúng ta. Và chúng tôi chúc cho chị Hằng thành công đem được sản phẩm mắm của Quảng Trị nói riêng và của Việt Nam nói chung ra thế giới.